Nếu bạn đang học đại học hoặc từng là sinh viên, chắc chắn bạn sẽ quen với khái niệm thuê trọ bên ngoài, tức là không ở trong ký túc xá của nhà trường mà là tìm một căn phòng, một căn nhà riêng để sống cho thoải mái hơn. Ở Việt Nam chuyện này là quá bình thường, nhưng ở Trung Quốc đã từng có một giai đoạn mà sinh viên không được quyền lựa chọn như vậy. Sinh viên bị bắt buộc phải ở trong ký túc xá và nếu dám ra ngoài thuê nhà thì coi như là phạm quy. Câu chuyện này không phải là tin đồn mà từng là một chính sách được áp dụng trên toàn đất nước Trung Quốc. Và lý do đằng sau không chỉ là đảm bảo an toàn như người ta vẫn nói, mà còn ẩn chứa nhiều yếu tố rất thú vị khác nữa. Để hiểu tại sao lại có chuyện này thì chúng ta phải mượn cỗ máy thời gian của Doraemon về năm 2007. Khi đó Bộ Giáo dục Trung Quốc ban hành một văn bản rõ ràng yêu cầu toàn bộ sinh viên các trường đại học phải ở ký túc xá do nhà trường quản lý. Đây không phải là khuyến khích hay là ưu tiên mà là bắt buộc, nghĩa là anh chị nào ra ngoài thuê nhà là vi phạm và bị kỷ luật. Mục tiêu được công bố chính thức là để đảm bảo an ninh, bảo vệ sinh viên khỏi những rủi ro ngoài xã hội, đồng thời giúp nhà trường dễ quản lý. Có quy định này vì Trung Quốc đông dân, mỗi năm có hàng chục triệu sinh viên, nếu ai cũng tự ý sống bên ngoài thì việc quản lý sẽ rất khó khăn. Nhưng đó chỉ là một phần của câu chuyện. Cuộc sống trong ký túc xá ở Trung Quốc hay ở Việt Nam có thể là trải nghiệm đáng nhớ, nhưng với nhiều người thì họ lại không thích như vậy. Nhìn chung về mặt cơ sở vật chất mà nói thì ở ký túc xá sẽ vất vả hơn ở bên ngoài và cũng bất tiện hơn bên ngoài. Chưa hết, hầu hết ký túc xá đều có giờ giới nghiêm, thường là đến 1 giờ nào đó, cổng ký túc xá sẽ đóng cửa. Nếu bạn về muộn, bạn phải ngủ ngoài hoặc bị ghi tên ở trong sổ vi phạm. Nhiều nơi còn có quy định về giờ giấc ban đêm cụ thể để sinh viên đi ngủ sớm, không thức khuya chơi game hay là xem phim. Điều này nghe thì mang tính giáo dục, nhưng thực tế lại khiến nhiều sinh viên khó chịu vì có người cần học nhóm, có người muốn làm thêm ca tối hoặc đơn giản là muốn sống theo giờ giấc riêng. Khi bị bó buộc như vậy, không khó hiểu khi nhiều sinh viên tìm cách ra ngoài thuê nhà để có thể tự do hơn. Nhưng lý do sâu xa khiến chính quyền và nhà trường kiên quyết cấm thuê nhà ở bên ngoài không chỉ nằm ở chuyện an toàn hay là giờ giấc. Lý do này đến từ một lối sống của sinh viên Trung Quốc, một câu chuyện từng gây bão trên mạng xã hội và truyền thông Trung Quốc vào những năm 2000. Chính xác là trên truyền thông bởi vì thời điểm đó thì mạng xã hội chưa phát triển. Đó là trào lưu sống thử của sinh viên. Khi đó ở nhiều thành phố lớn như là Bắc Kinh, Thượng Hải, Quảng Châu bắt đầu xuất hiện một hiện tượng mới. Sinh viên nam và sinh viên nữ thuê nhà chung ở bên ngoài ký túc xá. Họ gọi đó là thuận tiện, tiết kiệm chi phí hoặc để hiểu nhau hơn nếu là các cặp đôi. Cần nhớ rằng ở thời điểm đó, Trung Quốc vẫn còn khá truyền thống về quan niệm tình yêu và tình dục trước hôn nhân, nhất là trong môi trường sinh viên. Đối với nhiều bậc phụ huynh và cán bộ quản lý, chuyện hai người khác giới chưa kết hôn mà sống chung dưới một mái nhà là điều khó chấp nhận. Báo chí lúc ấy không bỏ qua cơ hội để đánh vào chủ đề nóng này. Hàng loạt bài báo, phóng sự, thậm chí chương trình truyền hình được sản xuất xoay quanh những câu chuyện sinh viên sống thử như vợ chồng. Một số tờ báo còn dùng những giọng giật gân, ví dụ ký túc xá không đủ ấm, sinh viên ra ngoài xây tổ uyên ương, hay tình yêu sinh viên từ thư tình đến sống chung chỉ cách một bước chân. Mục đích của những bài này không chỉ phản ánh hiện tượng mà còn ngầm cảnh báo về nguy cơ đạo đức và những hệ quả như là có con ngoài ý muốn, bỏ học hoặc rạn nứt quan hệ khi chưa đủ trưởng thành để đối mặt với mâu thuẫn. Trong mắt của giới quản lý giáo dục, việc sinh viên sống chung còn tiềm ẩn nhiều rủi ro khác. Họ lo ngại rằng nếu để mặc cho xu hướng này lan rộng, nó làm mất hình ảnh của nhà trường và ảnh hưởng đến rất nhiều thứ khác, thậm chí gây ra những vụ việc mà báo chí có thể khai thác theo hướng tiêu cực. Thời điểm đấy, các trường đại học Trung Quốc đang chịu áp lực rất lớn trong việc giữ kỷ cương. Sinh viên luôn được coi là nhóm trí thức trẻ, tương lai của đất nước. Một vụ bê bối tình ái xảy ra trong giới sinh viên cũng có thể bị coi là thất bại trong quản lý. Thế là nhiều cuộc họp của các ban công tác sinh viên, những người quản lý sinh viên đã thẳng thừng nhận định rằng sống thử là trái với thuần phong mỹ tục và không phù hợp với giá trị đạo đức mà nhà trường hướng tới. Trong bối cảnh ấy, một giải pháp cực đoan nhưng đơn giản được đưa ra: cấm tuyệt đối sinh viên thuê nhà ở bên ngoài, buộc tất cả phải ở ký túc xá để quản lý. Thực tế, chính sách này ngay từ khi áp dụng đã vấp phải nhiều phản ứng trái chiều. Một số phụ huynh và cán bộ quản lý hoan nghênh, coi đây là giải pháp văn minh để giữ gìn đạo đức sinh viên. Nhưng nhiều sinh viên và cả một số chuyên gia giáo dục lại cho rằng cách này quá bảo thủ, không tôn trọng quyền riêng tư và tự do cá nhân. Họ lập luận rằng việc quản lý thái quá không những không giải quyết được gốc rễ vấn đề mà còn có thể khiến sinh viên thiếu kỹ năng tự lập, và nếu muốn sống chung, họ vẫn có cách để lách luật. Các sinh viên thì luôn tự cho rằng mình đã là người trưởng thành, đủ khả năng tự quyết định nơi ở, vậy tại sao phải bị đối xử như học sinh cấp 3 nội trú?
Một số người phàn nàn rằng ký túc quá ồn ào, không phù hợp để học tập nghiêm túc. Người khác thì khó chịu vì không có không gian riêng tư, muốn đọc sách hay làm việc muộn cũng bị ảnh hưởng. Có những sinh viên mạnh dạn kiến nghị lên nhà trường, thậm chí gửi thư tới các tờ báo để bày tỏ quan điểm. Nhưng tất nhiên, quy định vẫn được giữ nguyên. Họ nghĩ ra đủ cách để lách luật. Một số thuê nhà bên ngoài nhưng dùng tên người thân hoặc bạn bè không học đại học để ký hợp đồng, tránh trường hợp bị phát hiện. Có người thì vẫn đóng tiền và giữ một chiếc giường trong ký túc xá để nếu bị kiểm tra vẫn có bằng chứng là mình ở trong trường. Nhưng thực tế thì lại ngủ ở bên ngoài. Một số khác chọn thuê nhà chung với người vừa đi làm, vừa tiết kiệm, vừa khó bị lộ. Cũng có những câu chuyện vui như sinh viên thỏa thuận ngầm với quản lý ký túc, đó là hãy cứ điểm danh tôi cho đủ, còn tối tôi ra ngoài thì coi như không biết. Ban đầu, lệnh cấm được áp dụng nghiêm ngặt, đặc biệt ở những thành phố lớn như Bắc Kinh, Thượng Hải hay Quảng Châu, nơi có mật độ sinh viên cao và hệ thống ký túc xá tương đối đầy đủ. Nhưng vài năm sau, quy định này bắt đầu nới lỏng. Một số trường cho phép sinh viên thuê ngoài nếu có lý do chính đáng, chẳng hạn như tình trạng sức khỏe, cần môi trường yên tĩnh, ký túc xá bị quá tải hoặc lịch học đặc biệt. Đối với sinh viên quốc tế, quy định thường mềm mỏng hơn, họ có thể thuê ngoài nếu đăng ký tạm trú với công an và thông báo cho nhà trường. Ở những thành phố nhỏ hoặc trường tư thục, chuyện thuê nhà hầu như không bị kiểm soát gắt gao. Một yếu tố nữa ít được nhắc đến đó là câu chuyện tiền bạc. Ký túc xá là nguồn thu ổn định cho các trường đại học ở Trung Quốc. Mỗi sinh viên ở ký túc xá sẽ đóng tiền phòng và thường sẽ sử dụng các dịch vụ đi kèm như là căng tin, giặt là, cửa hàng tiện lợi trong khuôn viên. Nếu sinh viên ra ngoài thuê, trường sẽ mất một khoản thu không nhỏ. Chính vì vậy, ngoài lý do quản lý và an ninh, còn có động cơ kinh tế để duy trì chính sách bắt buộc này, ít nhất là trong giai đoạn đầu. So với Việt Nam, quy định này thật sự khác biệt. Ở nước ta, sinh viên gần như hoàn toàn tự do lựa chọn nơi ở. Ngay cả sinh viên năm nhất cũng có thể thuê ngoài nếu muốn, chỉ cần được gia đình đồng ý và có khả năng chi trả. Ở Nhật hay Hàn, nhiều trường khuyến khích sinh viên năm nhất ở ký túc để hòa nhập nhưng không bắt buộc tuyệt đối. Điều đó khiến Trung Quốc trở thành một trong số ít những quốc gia từng áp dụng lệnh cấm thuê ngoài trên phạm vi toàn quốc. Tới thời điểm này, tình hình đã thay đổi khá nhiều, không còn một lệnh cấm nghiêm ngặt trên toàn quốc như năm 2007 nữa. Nhiều trường đã cho phép sinh viên thuê ngoài nếu làm thủ tục xin phép. Sinh viên quốc tế gần như được tự do hơn, miễn là tuân theo quy định đăng ký tạm trú. Tuy nhiên, ở một số trường lớn, đặc biệt là trường công, sinh viên năm nhất và năm 2 vẫn bị yêu cầu ở ký túc để làm quen môi trường học tập và giữ gìn nề nếp. Nhìn lại, câu chuyện cấm thuê nhà ngoài ở Trung Quốc phản ánh sự va chạm giữa quyền tự do cá nhân và nhu cầu quản lý tập thể. Từ góc nhìn của nhà trường, sinh viên ở tập trung giúp kiểm soát an ninh tốt hơn, hạn chế rủi ro và duy trì một môi trường mà họ cho là lành mạnh. Nhưng từ góc nhìn của sinh viên, nhất là những người đã trưởng thành, họ mong muốn được tự quyết định nơi ở, được sống trong không gian phù hợp với nhu cầu cá nhân. Khi hai quan điểm này đối lập, xung đột là điều tất yếu và lịch sử đã chứng minh rằng những chính sách quá cứng nhắc cuối cùng cũng phải thay đổi theo tình hình của thực tế. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.